cỏ nó phát triển tốt bao nhiêu. Vâng. Thỉnh thoảng có con sâu đây bạn. Lắm rồi bắt được một con sâu rồi. Cái này chẳng mấy nữa lại được thu hoạch rồi mà bà. Mãi mai ăn khi còn được mang ở ra chợ bán.
về rửa tay ăn cơm đi. Ăn cơm rang này thì ngon thế. Hôm nay em làm cơm rang. Hôm nay con làm cơm rang mẹ. Vâng. Mời mẹ ăn cơm. Mời anh ăn cơm. Bà ơi trong bàn nhé. Vâng ạ. Ngon lắm bà. Em ăn cơm ngon lắm. Vâng. Ở trong canh này em có cho thêm bí lộn cũng phải ở trong vườn vì á. Ngọt lắm nhỉ. Hôm nay con rang cơm mẹ thấy vừa miệng không? Vừa chứ, ngon lắm. Thế mẹ ăn nhiều nhá. Rang ngon lắm. Vâng ạ. Ăn rất là hợp. Vâng. Rang nhiều nhá. Vườn hôm nay bà cháu mình làm cỏ thôi. Chắc chỉ nếu hôm nữa là rau lên thu hoạch thôi mà. Ở đây màu mỡ anh ạ. Rau ở đây lớn rất là nhanh. Đất đây tốt đi. Rau lớn rất là Tốt cái nuôi. Bà ơi, trong bữa ăn nhưng mà cháu có một việc vẫn phải nói bà. Vâng. Cháu muốn có một việc muốn nói chuyện với em là cái ở bên tổng công ty ấy thì cũng vừa mới báo cho anh là có một dự án rất là quan trọng mà anh lại muốn là cái dự án đó là chuyển về cho chi nhánh của em thực hiện và quản lý Vâng ạ. cái dự án đó. Vâng. Thì em quản lý cái dự án đó thì anh mới yên tâm được. Vâng ạ. Nên là anh muốn em trở về công ty để tiếp quản cái dự án đó giúp anh. Vâng. Thực ra ấy thì em cũng vẫn biết là cái công việc ở bên công ty nó như thế. Trong cái quá trình thời gian mà em với mẹ em lên đây ở trên nông trại ấy, trải nghiệm được rất là nhiều điều rất là thú vị và rất là thích thú với cuộc sống ở nơi đây. Nhưng mà nếu mà có cái dự án quan trọng với công ty như vậy ấy, thì em cũng nhất trí để trở về công ty để tiếp tục điều hành bên chi nhánh đó và tiếp quản cái dự án đó anh ạ. Bởi vì cái dự án đó rất là quan trọng mà giao cho người khác thì anh cũng không yên tâm ấy. Dạ vâng. Nên là anh Vâng muốn ạ. giao cho em quản lý cái dự án đó thì Vâng ạ. như vậy thì anh mới yên tâm. Còn bà ấy thì bây giờ em trở về ấy, thì công việc rất là bận rộn và Vâng. đấy nên là em sẽ cho bà ở lại đây với anh một thời gian. Khi nào công việc ổn thỏa thì bà sẽ trở về ở với em sau. Vâng. Thế mẹ có nhất trí ở lại với anh Khang không? Hay về với con? Ở lại với dưỡng muốn được. Con có việc thì cứ đi để làm việc cùng nhân trại. Vâng. Mẹ ở với cháu Khang cũng được. Vâng. Thế thì mẹ ở lại với anh Khang một thời gian nữa mẹ nhé. Vâng. Để con về công ty để con xử lý xong công việc thì con lại lên nông trại để đón mẹ về với con nhá. Vâng. Con cứ đi làm việc. Bà ơi,
thôi, bà cứ yên tâm lại đây với cháu. Ừ. Em nó về công ty giải quyết một số việc thôi bà. Ừ. Con không lo với mẹ đâu. Dạ vâng ạ. Vâng. Lo cũng được. Em Vâng. cứ yên tâm, bà ở đây với anh cũng quen rồi nên là Vâng ạ. em không phải lo về điều đó. Con cứ về lo việc của con. Vâng. Mẹ ở lại với cháu Khang cũng được. Vâng ạ. Vâng. Em cứ yên tâm là cho bà ở lại đây với anh, bởi vì bà ở nông trại với anh cũng quen rồi. Trong thời gian mà em ở đây với bà ở đây thì giúp rất là nhiều. Nên là bây giờ do công việc nó cục lại thì em cũng trở về thì yên tâm cho bà ở lại đây. Vâng ạ. Em cũng chăm sóc bà. Thế thì em trở về công ty, còn mẹ em thì ở lại nông trại ấy, lại phải nhờ anh chăm sóc mẹ của em, rồi còn phải lo thêm cho mẹ của em nữa anh ạ. Không có gì đâu, bà thì ở với anh chăm sóc cho bà là nhiều bao nhiêu. Còn mẹ ở lại đây ấy, mẹ chú ý đi lại, mẹ đi cẩn thận mẹ nhá. Vâng. Vâng. Con không phải lo mẹ đâu. Vâng ạ. Thôi kế hoạch của công ty ấy, cứ thế mà làm. Còn bà thì cứ yên tâm ở đây. Bây giờ mình ăn cơm đi. Mẹ ăn cơm đi mẹ. Món cơm rang hôm nay rất là ngon đấy bà. Không. Vâng. Mẹ ơi, chuyến này con đi ấy, thì chắc cũng phải một thời gian thì con mới lại để đón mẹ đi về được. Ừ. Mà đi thì chắc là công việc thì sẽ rất là bận rộn. Con cũng ít thời gian về nhà, con sẽ ở lại công ty luôn. Thì mẹ ở lại với anh Khang ấy, mẹ đi lại ở trong nông trại, mẹ đi cẩn thận mẹ nhá. Con có việc cứ đi đi. Mẹ ở lại với cháu Khang được. Vâng. Con không lo mẹ. Ở đây mẹ ăn uống điều độ cho con nhá. Ừ. Con đi làm cũng giữ gìn sức khỏe nhá. Vâng ạ. Ừ. Mẹ ở lại chạy với chú Khang không lo đâu. Vâng. Ừ. Con cứ yên tâm làm việc. Vâng. Thế có việc gì hay là mẹ nhớ con ấy thì mẹ bảo anh Khang đi ra chỗ, đưa mẹ ra chỗ có mạng di động ấy thì mẹ gọi điện cho con nhá. Vâng. Nào, con làm xong việc thì có về đón mẹ về. Vâng ạ. Vâng. Anh, Em chuẩn bị đồ xong chưa? em chuẩn bị xong rồi đấy anh ạ. Mẹ ơi, mẹ ở lại với anh Khang, mẹ nhớ giữ gìn sức khỏe nhá. Hôm Vâng. nào có nhớ con mẹ gọi điện cho con nhá. Con cũng đi cũng giữ gìn sức khỏe nhé. Vâng ạ. Vâng. Bà ở với anh ấy thì em yên tâm. Vâng. Còn đây là anh có món quà là từ nông trại.
Để em đưa về cho cả các bạn công ty cùng nhau thưởng thức. Dạ vâng ạ. Chuối ở nông trại rất là ngon và còn có cả bánh nữa. Thì em thay mặt các bạn ở công ty cảm ơn anh rất là nhiều về món quà. Chắc là các bạn ở trong công ty sẽ rất là thích đấy anh ạ. Để Vâng. mang về cho các bạn cùng nhau thưởng thức. Dạ vâng ạ, vâng. Dạ thôi, thời gian cũng không còn sớm nữa. Con xin phép mẹ, em xin phép anh để em trở về công ty đấy ạ. Mẹ ơi, mẹ ở lại giữ gìn sức khỏe nhá mẹ nhá. Vâng, con cứ đi tí một. Vâng. Em về nhá. Đi cẩn Dạ thận vâng. nhá. Chúc em thành công trong dự án lần này. Dạ vâng ạ, vâng, em cảm ơn anh. Con chào mẹ. Vâng, Em chào con anh đi ạ. cẩn thận nhá. Vâng ạ. Em đi cẩn thận nhá. Vâng. Con đi đây. Rồi em đi cẩn thận nhá. Dạ vâng ạ. Bà ơi, bà, bà ơi, bà, mình đi về đi bà. Đi. Bà ơi, bà cứ yên tâm ở lại đây. Em muốn về giải quyết việc của công ty thôi bà. Vâng. Vâng, chắc chỉ mất một thời gian thôi là em sẽ quay lại đây đón bà. Còn bà ở với cháu thì bà cứ yên tâm. Vâng. Vâng. Bà ơi, bà cứ yên tâm, cháu sẽ chăm sóc cho bà. Vâng. Vâng. Chứ còn ấy, cháu thì muốn là em và bà ở lại đây chơi với cháu lâu lâu một chút. Nhưng mà do công việc ấy bà. Vâng. Vâng. Với lại cái dự án lần này cũng rất là quan trọng. Nên là cháu muốn là em nó trực tiếp quản lý và thực hiện cái dự án lần này. Vâng. Khi nào mà bà nhớ con gái ấy, thì bà cứ bảo cháu. Thì cháu sẽ đưa bà đi gọi điện cho con gái của bà. Vâng. Vâng. Bà nhớ là khi nào bà nhớ con gái thì bà bảo cháu nhá. Vâng. Uống nước đi. Vâng. Cháu phơi một chút thảo dược kia đến trước mình đi lấy nó sắp khô rồi đấy bà. Vâng.
đang giặt quần áo à? Vâng, con giặt quần áo. Ăn quả không? Hả? Hôm nay ăn quả không? Đây chị có quả nhá. Ăn quả này không? Hả? Em có ăn quả này không? Dịch bẩn thế. Ừ? À cháu ơi, cháu đi vào lấy cái rổ đấy, chú cho một ít quả cho mấy chị em ăn. Ăn dịch bẩn thế. Có ăn quả này không? Ừ? Đi rửa tay đi, chú cho có ăn quả nhé. Đi rửa tay. Rửa tay bên này mà. Đây, rửa tay chị lấy. Đây, em ra đây. Bố mẹ đi làm gì rồi? Bố mẹ đi làm. Mấy chị em khác ở nhà thôi à? Vâng. Đây. Thôi mấy chị em ở nhà nhá. Chú về đây. Ừ. Thôi chú về đây. Bye bye. Quả đâu đấy? Hả? Chú đi quả, chú đi thu hoạch mã đằng dưới chân núi kia kìa. Bye nhá. Ở nhà. Nay không đi học à? Không đi à? Bố mẹ đi đâu đấy rồi? Mẹ làm thế à? Chị có ăn quả không? Để chị cho nhá. Đi lên vào lấy cái tổ đấy. Đây, lấy cho. Thế ở nhà muốn nhìn trong nhà thôi à? Có em không? Dạ có. Có à? Thế tí chia cho các em ăn với nhá. Vâng. Học lớp mấy rồi? Dạ học lớp 6. Học lớp 6 rồi hả? Thôi được rồi. Chia cho các em ăn với nhá. Ừ. Thôi mang nhà cất đi, chú về đây. Chú về luôn nhá. Ơi, con về rồi ạ. Các nhà, không phải quen đâu. Ơi.
đẹp và đẹp. Vâng. Rau này ăn ngon lắm bà. Vâng. Đấy, có nước ăn quả đi bà. Vâng. Quả này ngon lắm bà. Ừ. Vâng. Bán quả nhá, để cháu tranh thủ có đi Vâng. ướp một chút cái quả này Vâng, lát nữa vâng. mình uống bà. Ừ, cháu cứ đi làm. Vâng. vào nước đi. Quả này ngon ngọt lắm bà nhỉ.
hôm nay cháu đi thu hoạch với bạn. Trên đường về cháu cũng gặp trẻ con, là cháu cũng chia cho trẻ con ở dưới chân núi ấy, cũng một chút. Vâng, không còn một chút thì mình về để ngâm mà ngâm đường. Mùa hè nóng lực như này ấy, thì mình ngâm mấy bữa mình uống nó mát lắm bà. Vâng. Vâng. Không ngon mà. Vâng. Cái quả này ngâm đường ra thì mấy bữa mùa hè nóng lực cũng mình uống cũng rất là mát bà. Vâng. Vâng. Quả này ăn nó thanh ngọt ngon bà nhỉ. Vâng. Quả này cháu đi thu hoạch ở đâu? À, quả này ạ, cháu đi thu hoạch mãi ở tận dưới chân núi ở đằng dãy núi bên kia đấy bà. Vâng. Vâng. Xa nhỉ? Vâng. Quanh đây thì không có đâu bà. Ừ, Vâng. đây không có đâu. Vâng. Hôm nay cháu đi thu hoạch với bà. Trên đường về cháu cũng gặp trẻ con, là cháu cũng chia cho